Tony xin chào quý vị và các bạn. Bạn đã bao giờ từng hỏi câu này: tình yêu là gì? Hạnh phúc đến từ đâu? Làm sao để tìm được người thật sự dành cho mình? Câu trả lời đôi khi không nằm ở những nơi hào nhoáng mà nằm ở những cái câu chuyện rất đời thường, như chính hành trình của tôi đã đi qua bao mùa đông lạnh lẽo ở Hoa Kỳ, chỉ để nhận ra rằng điều quý giá nhất chính là kết nối những trái tim cô đơn lại với nhau. Hôm nay, Tony muốn chia sẻ với các bạn một cái câu chuyện rất đặc biệt. Không chỉ là câu chuyện của đời tôi, mà còn là hành trình của hàng ngàn người đang tìm kiếm tình yêu, tìm kiếm một nửa của cuộc đời mình trên chính cái trang website, app ứng dụng hẹn hò mà tôi sáng lập, vietdating.us. Tôi là Tony Trần. Tôi là một người Mỹ gốc Việt, sinh ra ở Sài Gòn, nhưng sau năm 1975, gia đình tôi chuyển về Tân An, Long An để mà sinh sống. Những năm tháng tuổi thơ gắn liền với ruộng đồng, những buổi chiều gió thổi và những giấc mơ chưa thành hình. Rồi đến thập niên 90, gia đình tôi sang Mỹ định cư. Như bao người Việt khác, để tồn tại thì chúng tôi phải làm mọi thứ, mọi công việc. Cá nhân tôi thì làm những cái công việc đầu tiên như là cắt cỏ, rửa chén trong quán ăn, nhà hàng, rồi làm waiter, bồi bàn, những cái công việc tay chân nặng nhọc khác. Thưa quý vị và các bạn, có những buổi tối tôi và một người bạn thân hay đi club, câu lạc bộ của Mỹ để chơi. Lúc đó độc thân cho nên đi để mà giải trí rồi tìm bạn bè. Ở đó tôi thấy những người đàn ông, những người phụ nữ vượt hàng chục ngàn dặm trong băng tuyết để đến đây chỉ mong tìm được một người để nói chuyện, để khiêu vũ và để yêu. Tôi nhìn thấy sự cô đơn trong mắt họ, cũng chính là nỗi cô đơn của tâm hồn tôi lúc đó. Một hôm tôi nói với người bạn như thế này: nếu có một nơi trên mạng để tìm bạn thì tốt biết bao. Đâu cần phải lái xe trong mùa đông tuyết lạnh như thế này. Và thế là một giấc mơ nhỏ được thắp lên trong lòng tôi. Tôi học về IT, lập trình và không bỏ lỡ bất kỳ cái cơ hội nào để hoàn thiện kiến thức. Năm 1999 thì tôi tốt nghiệp đại học, nhưng cái lúc đó Internet ở Mỹ vẫn còn yếu, kết nối bằng cái đường dây điện thoại, không thể điện thoại nếu mà mình đang trên mạng. Mãi đến năm 2003, 2004 tôi mới chính thức bắt đầu xây dựng một cái trang website tìm bạn bốn phương với tên miền vietdating.us. Những ngày đầu mọi thứ rất khó khăn, không có nhiều người biết đến tôi, ít người biết đến cái trang website. Nhưng tôi kiên trì ngồi duyệt từng cái hồ sơ, duyệt từng cái hình ảnh mà người ta đăng trên mạng, viết từng cái dòng code. Và rồi một điều kỳ lạ đã xảy ra. Vài tháng sau, những cái lá thư đầu tiên gửi về qua email: Tony ơi, em đã tìm được người chồng yêu thương. Tony ơi, nhờ trang web của anh mà tôi đã tìm được người chồng ở Mỹ, người vợ ở Texas, người vợ ở Cali. Rồi Tony ơi, em đã tìm được cái người bạn ở Mỹ, ở Úc, ở Canada. Tôi đọc những cái lá thư này, những cái email này mà xúc động đến rơi nước mắt. Từ Việt Nam, nước Mỹ, nước Úc, Canada, Pháp hay các quốc gia khác, hàng ngàn trái tim cô đơn đã tìm nhau trên mạng vietdating.us do tôi sáng lập. Thưa quý vị, thời đại bây giờ, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh, bạn có thể có cả thế giới trong tay. Nhưng để tìm kiếm tình yêu, bạn cần một nơi an toàn, nghiêm túc và chân thành. Bạn cần một nơi như vietdating.us hay các app ứng dụng hẹn hò uy tín khác. Nơi mà mọi người đến là để tìm bạn đời, chứ không phải để lướt mạng xã hội cho vui. Năm 18 tuổi, chúng ta có quyền đòi hỏi tình yêu hoàn hảo 10 trên 10. Càng lớn tuổi thì mình mới thấy không ai hoàn hảo cả. Và chúng ta học cái cách yêu bằng trái tim thật sự. Trang website hay app ứng dụng hẹn hò của tôi giúp bạn tìm được người phù hợp
từ cái tính cách, độ tuổi, quốc tịch cho đến khoảng cách địa lý. Thưa quý vị và các bạn, tôi vẫn đi làm IT 8 tiếng một ngày, nhưng mỗi buổi tối tôi trở về nhà lại lập trình, duyệt hồ sơ, viết email trả lời, viết tin nhắn trả lời. Vì sao? Vì tôi tin rằng ai cũng xứng đáng có được tình yêu, ai cũng có quyền được hạnh phúc. Tôi làm trang cái trang app hẹn hò vì đam mê, vì niềm tin, vì tôi biết có những người đã nên vợ chồng, có những đứa trẻ được sinh ra từ cái website hay cái app hẹn hò nhỏ bé của tôi. Có cặp đôi viết như thế này: Anthony ơi, cảm ơn anh, nhờ anh mà giờ đây con em đã có cha, có bố, em có một mái ấm hạnh phúc thật sự tại Mỹ. Có người viết cho tôi và hỏi tôi viết cái lá thư chứng nhận để mà họ gửi lãnh sự quán để mà làm bằng chứng là họ đã quen trên cái trang web app hẹn hò của tôi. Đó là một cái niềm vui không có gì thay thế được trong lòng tôi. Các bạn độc thân ơi, có khi nào bạn ngồi lặng lẽ sau một ngày dài, lòng trùng xuống và tự hỏi hạnh phúc là gì? Tại sao mình cứ mãi cô đơn, trong khi người khác đã có gia đình, có người bên cạnh, sống hạnh phúc? Liệu nửa còn lại của mình đang ở đâu trong cái thế giới rộng lớn này? Bạn không đơn độc đâu, có hàng ngàn hàng triệu người giống như bạn đang loay quay đi tìm tình yêu thật sự. Không phải vì họ không xứng đáng được yêu, mà là vì cuộc sống hiện đại đã quá nhanh, quá bận rộn, đến mức khiến trái tim chúng ta đánh rơi cảm xúc của chính mình. Mỗi ngày bạn vùi đầu vào công việc, áp lực tài chính. Chúng ta sống giữa cái thành phố nhưng lại lấy cô đơn hơn bao giờ hết. Chúng ta không có thời gian để yêu, không có nơi để gặp gỡ người mới, và dần dần bạn bắt đầu tin rằng có lẽ mình sinh ra để sống một mình, sống cô đơn. Không, tôi ở đây để nói với bạn rằng đó không phải là số phận của bạn, mà chỉ là bạn chưa gặp đúng người, chưa tìm được cái cơ hội để tìm đúng người đó. Phải tìm được đúng cái công cụ để tìm người đấy. Đó là lý do mà tôi dành gần 20 năm cuộc đời để thiết kế, duy trì và phát triển ứng dụng hẹn hò nghiêm túc hàng đầu của người Việt trên toàn thế giới, vietdating.us. Không cần đi đâu xa, không cần lái xe giữa đêm lạnh, không phải mở lòng với người lạ tại club, quán bar hay ngoài đường. Chỉ cần một chiếc điện thoại trong tay bạn và bạn gõ vào Google vietdating.us, tạo hồ sơ chỉ mất vài phút thôi, và rồi cả một thế giới những người đang chờ tình yêu giống như bạn sẽ hiện ra trước mắt. Bạn có muốn kết bạn với người Việt đang sống ở Mỹ, Úc, Canada, nước Pháp hay Việt Nam? Bạn muốn yêu một người Việt kiều tử tế, đàng hoàng, muốn xây dựng hôn nhân nghiêm túc hay không? Vietdating.us là nơi hội tụ của hàng chục ngàn người như vậy. Không phải là nơi để tán tỉnh vu vơ, mà là nơi tìm bạn đời thật sự. Và đặc biệt, những người bạn gặp trên đây cũng đang nghiêm túc giống như bạn. Họ là kỹ sư, bác sĩ, chủ tiệm, giáo viên, người lao động chăm chỉ, nhưng họ có chung một điều, đó là cần một tình yêu thật lòng. Một cô gái ở Bến Tre viết cho tôi: Anthony ơi, em chưa bao giờ tin vào hẹn hò qua mạng, nhưng rồi em thử và giờ đây em đang làm giấy tờ bảo lãnh sang Úc. Em và anh ấy quen nhau gần 1 năm, trò chuyện mỗi ngày, hiểu nhau rất nhiều. Cảm ơn Anthony đã tạo ra trang web này. Một anh kỹ sư gốc Việt ở Seattle, Washington State. Tôi quá bận rộn, không có thời gian ra ngoài. Nhờ Vietdating mà tôi gặp vợ tôi, một cô gái ở Biên Hòa. Giờ thì chúng tôi đã kết hôn và sống ở Mỹ. Đó là lý do mỗi tối sau giờ làm tôi không nghỉ ngơi. Tôi ngồi duyệt từng hồ sơ, xử lý những cái báo cáo giả mạo, trả lời thư tâm sự, vì tôi biết ở đâu đó một mảnh ghép đang chờ được tìm thấy. Tình yêu không rơi từ ở trên trời xuống. Tình yêu không gõ cửa nếu bạn không mở lòng. Bạn cần hành động. Bạn cần luyện tập cho trái tim mình khả năng kết nối, cảm nhận và yêu trở lại. Và nếu bạn đang nghĩ mình không còn trẻ nữa, ngoại hình mình không đẹp, mình từng đổ vỡ nên ngại yêu lần nữa, tôi chỉ muốn nói như thế này:
Không ai yêu bạn bằng chính con người thật của bạn, và không ai có thể giúp bạn tìm được tình yêu ngoài chính bản thân của bạn. Hầu hết chúng ta bước vào tình yêu với nhiều kỳ vọng: 18 tuổi tìm người hoàn hảo, 23 tuổi hạ tiêu chuẩn, 28 tuổi lo lắng, 30 tuổi trở đi đôi khi là hoang mang. Thưa quý vị và các bạn, vietdating.us giúp bạn thoải mái hơn khi chọn lựa. Không ai ép buộc yêu vội, nhưng ít nhất bạn được thấy những người phù hợp đang hiện hữu. Bạn được trò chuyện an toàn, được kết nối chân thành, không còn cái cảm giác mình là người cuối cùng còn độc thân nữa. Đừng để cô đơn trở thành một thói quen. Đừng để thời gian trôi đi trong lặng lẽ. Ở đâu đó có một người đang chờ một tin nhắn từ bạn, chờ một ánh mắt và một cái chạm trên màn hình. Thưa quý vị và các bạn, Tony muốn chia sẻ một chút về cái sự cảnh giác lừa đảo trên mạng. Cho dù bạn quen trên app ứng dụng hẹn hò của tôi hay các trang mạng xã hội khác, mọi người cũng nên cảnh giác. Rất là nhiều nhóm người Việt ở Campuchia, Cambodia hay là ở các quốc gia khác đang tổ chức lừa đảo xuyên biên giới. Họ giả danh Việt kiều, trai Tây, kỹ sư, bác sĩ, rồi tiếp cận với phụ nữ độc thân, đàn ông độc thân ở Việt Nam hay khắp nơi trên thế giới. Những cái kịch bản được dàn dựng tinh vi, đánh trúng tâm lý cô đơn và mong muốn có tình yêu thật sự. Từ vài câu làm quen, vài lời ngọt ngào, rồi đến chuyện gửi quà về Việt Nam gặp mặt, bị giữ ở sân bay, tất cả chỉ là chiêu trò. Khi nhắc đến tiền, đầu tư, chuyển khoản, đó chính là dấu hiệu lừa đảo. Nhiều người vẫn tin những cái kịch vì cái kịch bản quá tinh vi, hoàn hảo. Hãy cảnh giác và tỉnh. Đừng có để cảm xúc đánh bại lý trí. Nếu nghi ngờ thì hãy chia sẻ với người thân để được cảnh báo kịp thời nhé. Tôi, Tony Trần, không thể lau khô nước mắt cho bạn, nhưng tôi có thể trao cho bạn một cơ hội để bạn tự lau nước mắt của mình bằng một tình yêu mới. Hãy để trái tim bạn rung động lần nữa. Tôi tin rằng dù 50 năm hay 70 năm sau, ở một nơi xa xôi nào đó, có ông ngoại hay bà nội kể lại ngày xưa ông và bà quen nhau trên website app hẹn hò của chú Tony Trần, thì lúc đó dù tôi có nằm sâu dưới lòng đất, tôi vẫn sẽ mỉm cười mãn nguyện. Thưa quý vị và các bạn, nếu bạn vẫn đang cô đơn, nếu bạn vẫn đang tìm kiếm một tình yêu thật sự, hãy cho bản thân một cơ hội. Truy cập ngay vietdating.us, biết đâu bạn sẽ gặp được người làm thay đổi cả cuộc đời của mình. Tony chúc quý vị và các bạn sớm tìm được một nửa con tim đặc biệt ấy. Xin chào, tạm biệt.